chiêu trò lù gà mua dự án ma, nhiều người vẫn dính bẫy. Việc một số công ty bất động sản dàn cảnh để bán dự án ma dù đã diễn ra trước đó rất nhiều lần và được cảnh báo, tuy nhiên không ít người vẫn bị dính vào bẫy lừa đảo này. Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai đã triệt xóa thành công một tổ chức lừa đảo bán dự án bất động sản ma, bắt tổng giám đốc và 120 nhân viên thuộc công ty Lộc Phúc đang dàn cảnh dụ dỗ khách hàng xuống tiền mua đất nền. Công ty này chở hàng chục khách từ nơi khác đến dự án ma thuộc xã An Viễn thuộc huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai. Trên chuyến xe có 185 người gồm 122 nhân viên công ty và 20 người được thuê đóng giả khách hàng. 43 người là nạn nhân được chở từ nơi khác đến xem dự án. Thực tế, tình trạng này đã từng diễn ra tại thị trường Bình Phước, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, nhất là trong thời điểm sốt đất. Hành vi của các tổ chức là như nhau. Họ sẽ thuê hàng chục cò mồi mua đất cùng diễn với hàng trăm nhân viên nhằm thao túng tâm lý khách hàng để xuống tiền mua dự án ma. Đây là chiêu thức lừa đảo bền mới, rượu cũ. Tuy nhiên, vẫn rất nhiều người bị dụ. Chiêu trò quảng cáo bất động sản một nơi, dắt khách một nẻo đã từng rộ lên trên thị trường bất động sản. Đến nay, khi thị trường khó khăn, chiêu trò này lại có dấu hiệu bùng nổ và cách thức tinh vi hơn. Công ty môi giới đa phần sử dụng chiêu bài là dùng chim mồi để câu khách. Sau khi dụ khách được đến địa điểm tập trung, môi giới sẽ giới thiệu một dự án mới và đưa khách đi tham quan. Trên chuyến xe và tại dự án, rất nhiều các chiêu trò chim mồi và hiệu ứng đám đông như có khách chốt cọc liên tục, khách mua gần hết lô đẹp, chiết khấu giảm giá chỉ trong ngày duy nhất, rút thăm trúng thưởng, áp lực tâm lý, vân vân, làm khách dễ rơi vào bẫy nhu cầu. Nghĩ là tự nhiên xuất hiện nhu cầu muốn mua mà chưa kịp tìm hiểu cặn kẽ, nhưng sau đó về nhà lại không hiểu tại sao mình lại quyết định như vậy. Sau thời gian chiêu trò này bị phát hiện, tỷ lệ khách chịu lên xe đi tham quan dự án vơi dần, các môi giới tìm cách khác để dụ khách. Mới đây, cũng là hình thức lừa đảo này, nhưng một số công ty môi giới sử dụng voucher của các thương hiệu bán lẻ lớn như Điện Máy Xanh, Nguyễn Kim, Chợ Lớn để dụ khách. Với giá trị lớn hàng chục triệu đồng, các voucher được thiết kế logo và thông tin y hệt các thương hiệu lớn đã đánh vào lòng tin của khách hàng. Cuối cùng, khách hàng bị dụ lên xe đi xem dự án ở những vùng xa xôi. Khi quyết định mua bất động sản do các công ty bất động sản dàn bẫy, chủ yếu người mua chưa tìm hiểu trước về giá và thông tin dự án. Theo đó, người mua sẽ bị mua giá cao hơn nhiều so với giá thực tế, hoặc dự án không tồn tại. Ví dụ khi xác định từ đầu mua đất ở quận 2, quận 9, khách hàng sẽ tìm hiểu nắm sơ giá khu vực, nhưng khi tự nhiên được đưa xuống một vùng đất mới như Long Thành, Bình Dương, Long An thì gần như hoàn toàn không biết giá thực tế ra sao, mà chỉ biết giá do môi giới đưa ra. Điểm mấu chốt khách dễ bị thuyết phục xuống cọc là lý lẽ, chỉ duy nhất hôm đó đặt cọc mới được giảm giá, và nếu về suy nghĩ lại không muốn mua nữa sẽ được hoàn lại đầy đủ tiền cọc. Trên thực tế, không nhiều khách có thể đòi lại số tiền này. Chuyên gia trong ngành chỉ ra các dấu hiệu nhận biết tình trạng lùa gà mua dự án ma để nhiều người mua cảnh giác. Thứ nhất, bất động sản được rao bán có giá rẻ bất thường so với giá thị trường. Thứ hai, số điện thoại dùng để đăng tin rao đang rất nhiều bất động sản giá rẻ bất thường khác. Thứ ba, không gửi được vị trí bất động sản và các giấy tờ pháp lý khi được đề nghị. Thứ tư, điểm hẹn đi xem bất động sản tập trung rất đông người với các chiếc xe 16, 30, 45 chỗ. Hiện tại do khách mua ngày càng cẩn trọng nên xuất hiện thêm xe taxi 4 chỗ để 2 xe kèm 2 khách trên xe. Thứ năm, những khách đến địa điểm tập trung đều đọc được các tin rao bất động sản giá rẻ na ná nhau. Thứ sáu, nhân viên sale hầu hết là các bạn rất trẻ từ 20 tới 25 tuổi. Thứ bảy, điểm đến của các chuyến xe là các dự án phân lô đất nền ở tỉnh cùng hướng đi với các bất động sản giá rẻ được rao. Ví dụ, bất động sản giá rẻ ở quận 9 thì xe đi Long Thành, Nhân Trạch. Bất động sản giá rẻ ở Hóc Môn, quận 12 thì đi xe Long An, Bình Dương. Bất động sản giá rẻ ở Thủ Đức thì đi xe Bình Dương, Bình Phước. Thứ 8, nhân viên môi giới luôn thúc giục khách đặt cọc với 2 lý lẽ, chỉ duy nhất hôm đó đặt cọc mới được giảm giá, và sau khi về nếu không muốn mua nữa thì có thể hoàn lại 100% tiền đã đặt cọc. Đồng thời, rất nhiều hiệu ứng chim mồi tự biên tự diễn liên tục diễn ra như có khách mua, chốt cọc, gần hết lô đẹp. Xin cảm ơn quý anh chị đã quan tâm lắng nghe và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.